Chào mừng 500 tỷ anh em đã quay trở lại với HTech. Mình là Cam Lợn, ăn hại vẫn như mọi khi. Và như rất nhiều anh em yêu cầu trên kênh, đó là ông Súp ơi, ông review tôi con Keychron V1 phiên bản vỏ nhựa giá rẻ hơn ở con Q1. Thì đây là chiếc V1 đúng như yêu cầu. Mình được mượn từ bên Silicon Z và hàng chính hãng bây giờ đang bán bản kit, tức là bare bone, không switch, không keycap là 1.490.000. Các bạn thể order link bên dưới. Còn bản full view, tức là có sẵn keycap profile mà Keychron gọi nó là OSA, PPT double shot và có sẵn switch luôn, chỉ cần thêm 400k thôi, tức là 1890 cho một chiếc bàn phím 75%, đầy đủ tất cả tính năng, hỗ trợ kiếm cây. Thì đây là kèo thơm hay kèo dở, hãy cùng nhau tìm hiểu ngay sau intro. Đây là vỏ hộp của cái chiếc Keychron V1 và ở mặt sau có khá nhiều thông tin. Layout 75%, Dual Compatibility, tức là sử dụng được cho cả Windows và Mac. Và trên vỏ hộp đều ghi là Open Source Firmware, hỗ trợ QMK và VR. Cơ mà mình search cái này thì thấy là VR hiện tại VR là chưa chính thức hỗ trợ, mới có QMK thôi. Nếu rằng anh em nào mà mua chiếc bàn phím về đợi một thời gian nữa, cái phần mềm VR nó cập nhật thì sẽ có chiếc bàn phím này. Đây là chiếc bàn phím hot swap với switch 5 chân và mạch xuôi, tức là đèn LED ở phía nam, rất phù hợp cho anh em nào dùng keycap của GMK. Screw-in stabilizer này, có LED RGB với rất nhiều ánh sáng này và có sẵn silicon để tiêu âm. Đó là cái thông tin nhanh của chiếc bàn phím này và hình dáng như này. Sự thực thì cái bàn phím này trông nó y xì đúc chiếc Keychron Q1, chỉ khác là cái lớp vỏ bên ngoài làm bằng vỏ nhựa hơi kiểu khói một chút thay vì vỏ nhôm. Còn các bạn có thể nhìn thấy là từ các cái góc cạnh rồi đến hình dáng, rồi cả cái chỗ cắm cổng USB-C và cần gạt chuyển cái đầu mác trên này, nó y xì đúc luôn. Ngay cả cái phần đáy của bàn phím bạn nhìn thấy là chúng ta vẫn có ốc lục giác 8 con đặt ở các góc. Có một số điều khác biệt đây khi các bạn nhìn bên ngoài, đó là chúng ta có chân kickstand. Có lẽ vì cái chiếc Q1 làm vỏ nhôm mà để cắt thêm CNC cái khoang này và thêm kickstand đây thì nó hơi gọi là tốn kém, nên là Q1 không có. Còn chiếc V1 này có chân kickstand hai chân khác nhau, hai nấc và fit silicon ở 4 góc. Và chúng ta nhìn thấy đây là Keychron V1 Z3. Thì mình không hiểu Z3 là cái gì, nhưng mà chúng ta hoàn toàn có thể search trước một video trên Google hoặc là gọi nó là Keychron V1 vẫn hoàn toàn ok. Còn cái chữ Z3 thì mình chưa biết là cái gì. Vì đây là phiên bản Not version, tức là phiên bản có núm, như các bạn nhìn thấy đây, chúng ta có núm vặn ở đây để chỉnh âm lượng. Cơ mà hơi đáng tiếc một chút, mình đã hy vọng là cái phiên bản V1 này sẽ có thêm một phím nữa. Bởi như các bạn để ý là ở trên phần cụm mũi tên vẫn còn một khoảng trống ở đây. Chúng ta có thêm phím nữa rất là tuyệt vời, bởi vì mình là người rất cần đầy đủ cái cụm là Pad Up, Pad Down, Home và End. Thì vì ở đây thiếu mất một cái phím so với những các bàn phím đang sử dụng, nên chúng ta đã có thể thấy là mình đã thiếu đi phím End. Thì nó hơi tù một chút, các bạn cần phải remap lại thành một phím function nào đó. Nhưng mà giá có thêm cái phím nữa dưới này thì sẽ cực kỳ tiện lợi. Còn lại thì cái layout nó rất là cơ bản, không có gì để phàn nàn đây cả. Và keycap đang gắn ở đây chính là keycap via ABS mà mình rút ra từ cái bộ Keychron Q1. Nếu các bạn để ý thì chiếc Q1 hồi trước mình làm review cho các bạn xem thì là một chiếc bàn phím gọi là full build, đầy đủ luôn, có cả switch of keycap. Thì keycap này mình có tháo ra, mình để ở đó. Thì bây giờ chúng ta có chiếc V1 rồi, vì layout nó y hệt nên rằng mình đã nhấc bộ keycap đó gắn là tạm vào đây để các bạn mường tượng xem trông cái bàn phím này cái build lên như thế nào. Và trong này mình đang để sẵn một bộ switch là Gateron G Pro Milky Yellow. Còn một cái hay nữa của bàn phím này là stabilizer thì cũng được tặng kèm sẵn cho bàn phím luôn, là stabilizer screw-in PCB mount. Đã có loop sẵn, loop rất nhiều và nghe rất là ổn. Gần như các bạn không phải làm gì cả. Nếu anh em mà có một chút cái kiến thức về modding, các bạn hoàn toàn có thể tháo ra, có thể mod lại, loop lại thì nó sẽ ngon hơn rất là nhiều. Nhưng mà hiện tại với cái tình trạng ban đầu của nó rất là ổn rồi. Các bạn thể nghe thử một đoạn ngắn test trên cái phím dài ngay bây giờ. Quên mất một điều, đó là trước khi chúng ta tháo xem bên trong bàn phím này thì mình cho các bạn xem phụ kiện nó có những cái gì. Vì đây là một chiếc bàn phím cái phiên bản gọi là cắt giảm nhẹ của Q1 nên phụ kiện chúng ta cũng không có quá nhiều thứ. Các bạn có giấy tờ sẽ sử dụng trong này, bảo hành với các thứ thông tin vân vân mây này, và các anh em có thêm một cái key puller tháo keycap, một cọng cáp USB, một đầu A, một đầu C, nhưng mà đầu A là đầu tháo ra được, tức là chúng ta có một cọng cáp hai đầu C với một cái USB chuyển từ C sang A. Và đây là cáp bọc dù trông rất chất lượng, và cáp Keychron thì chưa bao giờ là mình thất vọng. Ngoài ra chúng ta có một cái switch puller trông nó hơi buồn một tí, nó nhỏ xíu này thôi. Sau cùng các bạn sẽ có một cái túi xinh xinh ở đây với hai cái dụng cụ, một là một con tua vít 4 cạnh và một cái lục giác, cũng như là một vài cái ốc vít dự phòng.
Thì cái tua vít 4 cạnh là để tháo cái mạch ra khỏi plate, và cái tua vít lục giác, chính xác là cái thanh lục giác là để các bạn tháo vít ở ngay bên ngoài này để gỡ cái case ra khỏi cái top frame. Thì bây giờ mình sẽ tháo cho các bạn xem bên trong như thế nào. Để tháo chiếc bàn phím này ra thì cũng khá đơn giản. Thứ nhất, các bạn hãy dùng một cái tua vít có 6 cạnh, tức là một con lục giác để tháo cái con ốc của các cạnh này ra. Hoặc anh em có thể dùng cái dụng cụ được tặng kèm trong hộp. Nó hơi nhỏ, hơi khó một tí nhưng mà vẫn tháo được. Khi tháo ra thì anh em chỉ việc nhấc cái khung lên như vậy. Đây là cái frame ở bên trên làm bằng nhựa, và các bạn nhớ là hãy rút cái núm ra trước khi tháo. Và khi tháo ra thì các bạn thể nhìn thấy là bên trong chiếc bàn phím của chúng ta, nếu là chiếc Q1 thì cái phần bảng mạch này nó sẽ tự nhiên nó rơi ra ngoài, vì nó chỉ có thiết kế gasket mount với lực ép ở xốp dưới đáy và xốp bên trên ép lại. Nhưng còn chiếc bàn phím này hơi đáng tiếc một chút, mặc dù thiết kế trong nó rất giống với chiếc Q1 nhưng nó là thiết kế tray mount, tức là bắt ốc từ trên cái plate thép xuống cái vỏ nhựa bên dưới. Thế nên rằng cái âm thanh nó mặc dù nghe vẫn ấm áp, đầy đặn, nhưng mà nó không được đồng đều, vì những cái điểm mắt ốc nó nén lên một cái lực nhất định lên cái mặt plate. Thế nên rằng âm thanh sẽ có những chỗ tiếng nó khác cái chỗ còn lại. Vậy nên rằng đây là cái kiểu thiết kế mình chưa được ưng lắm. Mặc dù biết rằng với cái mức giá là 1,5 triệu đồng thì đây là điều dễ hiểu, nhưng giá mà Keychron giữ nguyên cái kiểu thiết kế gasket mount thì sẽ hay rất nhiều. Và thêm một điều nữa các bạn để ý, đó là cái phần cổng USB-C ở trên góc này sẽ là cổng USB-C gắn liền, chứ nó không phải là cái mạch phụ, không phải là daughter board giống trên chiếc Keychron Q1. Vì đây là thiết kế tray mount, cái mạch nó không nhún nhảy nên không cần phải tách rời cổng USB-C ra. Nhìn tiếp xuống dưới đáy của cái case này, các bạn thấy một cái lớp silicone khá là dày sử dụng để tiêu âm, trông như miếng thạch dừa, trông khá là thơm ngon. Và ngoài cái miếng thạch dừa silicone này ra thì nằm giữa PCB và plate sẽ làm lớp xốp EVA để tiêu âm nữa. Thì cái bàn phím này của nó là rất đầy đủ các cái vật liệu tiêu âm. Nếu là mình thì mình sẽ mod thêm một chút là một cái lớp tape mod ở đằng sau lưng của cái PCB và thêm lớp xốp PE ở trên mặt PCB nữa để tiếng nó hay ho hơn. Còn xốp như vậy thì về cơ bản là rất đầy đủ rồi. Và khi mình nhấc cái lớp xốp và tách cái PCB khỏi plate thì các bạn nhìn thấy rằng đây là stabilizer PCB screw-in. Stabilizer chất lượng rất là tốt cũng như là loop đầy đủ, nên rằng nếu anh em là không quá khó tính thì hoàn toàn có thể dùng được luôn. Về cơ bản thiết kế bên trong như vậy, các bạn có núm, các bạn có mạch màu đen và các bạn có thể nhìn thấy là cái logo kiêm cây VIA để sẵn ở đây này. Chúng ta có stabilizer screw-in cũng ok này, mạch hot swap south facing 5 chân này. Thì bên trong đơn giản như vậy thôi, không có gì quá phức tạp cả, bởi vì đây là một bàn phím thiết kế rất là bình thường. Mình chỉ hơi tiếc một cái, đó là nó không sử dụng gasket mount giống như Q1, bởi vì Q1 có gasket khá là ngon, khá là nhún nhảy, bồng bềnh. Có chiếc bàn phím thì không có. Còn âm thanh cụ thể ra làm sao thì các bạn có thể nghe ở trong phần sound test. Còn đây là những cái tổng kết của mình về chiếc bàn phím này. Với cái thiết kế nó tương đối là chắc chắn, các cái vật liệu tiêu âm đầy đủ, anh em gần như không phải mod hoặc nghịch gì cả. Hoàn toàn mua về gắn switch là dùng luôn, hoặc mua bản preview thơm rất là nhiều. 1899 là các bạn có đầy đủ cả keycap, cả switch, mua phát dùng luôn là không phải mod, cũng là một cái lựa chọn khá là hay. Còn phải tùy mọi người là các bạn thấy nó đẹp hay các bạn thấy nó xấu, các bạn thấy các cái màu sắc cái Keychron cung cấp cho chiếc V1 này có hợp mắt các bạn không? Đây, những cái màu sắc như thế này thì các bạn nhìn xem nó có hợp với mọi người không đã này, các bạn thấy cái layout ok không này, thương hiệu ok không này, thì các bạn hãy lựa chọn chiếc bàn phím này. Nó hỗ trợ cả Windows và Mac nữa, có lẽ là GB sập sình nữa. Thì đây là chiếc bàn phím không có cái gì đó nó quá là nổi bật, nó quá là wow, amazing, nhưng mà nó không có gì tệ để mà chê cả, ngoài việc nó là tray mount. Thế anh em đánh giá như thế nào về cái chiếc Keychron V1 này? Hãy để lại bình luận bên dưới cho mình biết. Nhớ like video và subscribe vì nó hoàn toàn miễn phí, và chúng ta sẽ gặp lại nhau trong nhiều video công nghệ khác. Sau đây là sound test. Peace.